hello anh em Thịnh xin chào buổi chiều anh em nha. Bữa nay em soạn ra ít hàng giá rẻ cho anh em chơi nha. Em đâu có thuốc cái anh em ơi. Mời anh em. Cái này hôm kia gì mà ế chắc anh em kén cái ruột. Cái này 680 nha anh em, còn đúng cái này ế luôn em không hiểu luôn. Ruột 93 nha anh em nha, 93 chuẩn nè, giỏi ruột trùng luôn, ruột đẹp luôn anh em, ruột đẹp luôn. Nhưng mà em chưa có vô bông bắt nha, em mới vệ sinh sơ lại, chưa vô bông bắt. Anh em chốt nói em, cái này em không đưa lên clip, cái này em chỉ báo là hàng còn tồn lại thôi. Dòng Win 93 mà anh em, chắc cái ruột mà hổm xấu, em đổi em dục ruột luôn. Xấu quá dục ruột luôn. Rồi thay vô ruột 93 chuẩn nha anh em nha, ruột chuẩn đẹp luôn nha anh em nha. Đó anh em thấy ha, 93 gõ ha. Rồi 680 nha anh em, đồng lấy thì hú em cái này thì em tạm thời đưa vô bộ sưu tập của em chân. Rồi anh em lấy hú em. Rồi quy tắc cũ của anh em mình nha anh em ơi, chịu phán đủ bao ship nha anh em. Em muốn miếng nước các em lên hàng anh em ơi. Rồi lên hàng luôn. Lô hôm nay là 15 cây nha anh em. À quên nữa, em dán 1-2 cái ốm thử cho anh em coi biết cái emblem nó ra làm sao. Nó thì dán vô nó như này là như thế này nè anh em, nó đẹp không? 20-30 ngàn thôi, 20-30 ngàn lụm được cái emblem dán lên rất đẹp luôn. Cái này nguyên bộ này có anh khách chốt rồi nên em không đưa lên nha, em chỉ cho anh em coi được cái emblem nó làm sao thôi. Nó kiểu nào đúng đẹp chân anh em. 20-30 ngàn là lụm cái giờ dán thứ nào cho nổi luôn. Đây còn cái đó đó đẹp, dán lên là nhìn cái vết trơn nó khác ra liền. Rồi em xin phép lên hàng luôn. Em còn mới về được cái slim mà bạc nha anh em nha. Qua sử dụng rồi bị vệ sinh lại như new luôn. Qua sử dụng nha anh em nha. Bánh bén nè, lề cứng cáp nè, nghe âm nè anh em. Cũng có một tí âm nữa anh em. Rồi chủ đề cá heo nha anh em nha. Nhẹ thôi, tí nhìn kỹ mới thấy á. Rồi ngoài ra là ok. Cái đen đen là nước bạc lên nha anh em nha, nước bạc lên thôi chứ không gì hết. Ruột đẹp,
Gột 04, vỏ 03 nha anh em nha. Gột 04, vỏ 03, gột đẹp luôn. Còn 3 cái bông gòn ra. Uh, 330 nha anh em. Hai không 15 mạ bạc. Em đánh lớp bạc ra, còn phản phất ra, phản phất chỗ này. Đây là niken. Đánh ra dễ nhìn anh em. Lúc trước bạc nó bị phôi phai á, em đẩy cái cho nó ra niken luôn. Chỗ này nó còn dính bạc á, là do là đánh sâu quá thì nó ăn tới cái lời. Ăn tới lời thì sẽ gây ra tình huống là mòn lời. Đó, chừa chỗ này lại. Thì anh em muốn thích thì em lấy giấy nhám anh chà ra luôn. Giấy nhám thì nó không có dính tới cái lời, thì mình chà tay á anh em. Đó. Cái này 2015 2015 chủ đề rất đẹp, chủ đề bàn cờ cờ vua hay sao em ơi, anh em ơi. Rồi góc cạnh ok nha anh em nha. Rồi ok luôn. Số 2. Đấy. 370 nha anh em. Cái Zippo mà dưới mà đề số nha anh em. Zippo đề số mà dưới 300.000 á, là cái Zippo đó nó không có đẹp đâu. Em thiệt tình. Dưới 300 nha, là Zippo nó không có đẹp. Còn trên 300 tầm dưới 400, trên 300 tầm lọt ra 330, 340, 350, 360, 370, 380, 390, 400 rồi đó. Thì mấy cái đó là xài ok bình thường, đẹp. Đẹp mắt. Ngon. Còn dưới 300 thì không có cây nào mà ngon hết trơn anh em. La Mã cũng vậy, dưới 450 là không có cây nào ngon hết. Tầm 450 đổ lên là xài ok đẹp, được mắt. Còn dưới 450 thì không có được mắt. Nó xài cũng được đó nhưng mà nó không được đẹp, không có được mắt thôi. Tối đa là cái Jeep mà rẻ nhất trong cái dòng La Mã mà coi được, xài ok mà được cái nha, coi nhìn mắt coi được á, thì tầm 450 đổ lên, không có đứa nào mà dưới được hết. Nếu mà có dưới là hàng xấu, hàng tệ, hàng dạt mới có giá đó. Còn ngoài ra thì trên 450 nha anh em nha. Rồi em xin giới thiệu với anh em là một cây này là một cây Zippo, không phải là Sonic Brush, nó là đồng zin nha anh em nha. Đồng zin xài gục vàng nha. ...92 vỏ gục trùng 92, gục đẹp luôn. Bánh xe đen thui luôn. Rồi một cây đồng zin nha anh em nha. Đồng zin chứ không phải đồng xả. Lúc trước nó là một cái lớp mạ vàng đó anh em, nhưng mà em thích cái màu đồng zin, đã đánh hết cái lớp mạ vàng ra, còn cái màu đồng zin đó. Anh em nhìn kỹ ha. Âm nghe trong quá.
coi chỗ này kỹ coi. Ồ, nó lên nước thôi anh em ơi, chứ không phải bị gì nha. Nó lên nước đen đen, nó đấm đấm đen đen á. Cây này muốn đẹp ra về ấy thôi, đồng mà đẹp ra dễ thôi, nhưng mà cái màu này là cái màu lên nước tự nhiên nó. Gục vàng rất đẹp luôn, gõ 5 anh em ơi. Chín trăm rưỡi nha anh em. Hai không mười sáu, vỏ gục trùng 2016, bánh bán. Cắn nha anh em nha. Mã số 4 330 nha anh em. Mã số 5 đồng xả nha anh em nha. Cái này cái đồng xả 2014 nội địa Mỹ, ruột 2015 nha anh em nha. Ruột 2015, bánh xe bán. Cắn dăm nha anh em nha. Ba trăm sáu. Em đưa giá lên anh em chụp màn hình nha anh em nha. Tại em nhớ giá, nhớ cái dép luôn, chứ em chưa đưa giá lên anh em chụp màn hình em cũng coi lại cái clip à. Anh em hỗ trợ giúp em cái này nha. Em đưa giá vậy nè, anh em chụp màn hình gửi của em là em biết à nha anh em nha. Cảm ơn anh em nhiều luôn. Chủ đề gì đây? Style nè. Đây tí nữa em lên nhám quánh cho nó ra hết hai cái đốm này. Ôi, ở đít em chưa có chạy nhám nha anh em. Nó còn lên nước. Đít em chưa chạy nhám. Quên rồi. Rồi 2015 nha anh em. 2015, chỗ này đen quá ta. Xuống clip vệ sinh lại này cho anh em nha. Lấy auto show lao cái là hết à. Trong góc kẹt nó không có ra được, vô mấy gung nó không có ra được. 2015 nha anh em, gục đẹp nha. Này nó bị hở một tí à. Này không có cây dao gọt giấy đây ta. Số 6 360 nha anh em. Hai không hai mươi xuất nhật. Đẹp luôn. Cái này âm hay.
2020 nha anh em nha. Đẹp luôn, cái này đẹp. Ba 380 nha anh em. Aloe vera cà rốt. Tôi yêu Chúa, tình yêu của Chúa, tình yêu của Chúa đây. Đèn đèn, tình yêu của chó mới lộn. Anh xin lỗi, đớ lử anh em, đớ lử, tình yêu của Chúa. Đớ lử anh xin lỗi nha, đớ lử lộn, tình yêu của Chúa 2020 nha anh em nha. Aloe vera cà rốt đẹp nha anh em, không cắn mớp nha. Để em coi kỹ là báo sai nó chết em luôn. Có dăm nhẹ chỗ này tí kim tâm nha anh em. Nó báo không cắn mớp là chết em, thấy không? Nhìn không kỹ, bởi vì có cắn nha anh em nha. Để anh em báo không cắn mớp mà nhận hàng có cắn nó tiêu em luôn đó. Đây, kim tâm nha anh em. Díp rất là đẹp, guột đẹp, vỏ đẹp luôn. Tám 400 nha anh em. Mua miếng nước cái anh em ơi. Số 9 cờ râm bóng, tâm là chỗ này một cái, dầm trên đầu một cái ha. Rồi bánh yếu luôn, các anh em hỗ trợ theo bánh xe cho anh em nha. 2005 nha anh em nha, 2005 hai bánh xe cho anh em. Rơm bóng nha anh em. Ba 350. Chín 95 một ngược cắn. Cái này kẹt đá cho nên anh em không có, chưa có thông đá kẹp nha anh em nha. 95 chuẩn nha anh em, guột đẹp nha, guột đẹp 95 chuẩn luôn. Cắn nhẹ với này cái nè, mấy cái này mua em mà lem dán vô mấy chục ngàn, 20-30 ngàn đó là ok luôn, bán lại vẫn lời luôn anh em. Số 10 450 nha anh em. Không một nè, như cái này nè đó, guột 01 bánh bén
Guộc đẹp nha anh em nha, guộc đẹp tổng thể ok nha anh em, chưa qua sửa chữa nha. Nhưng mà vỏ xấu. Đó, vỏ ga đồng này kia nó bị cắn nữa nè ha. Thì dưới 300 thôi chứ đâu có cao đâu. Thì hàng dưới 300 thì nó khác, hàng trên 300 nó khác nha anh em nha. Tiền nào của nấy nha anh em. 11 270. Gột 250, vỏ 20.000, 270. Rồi nguyên zin. Cái này cái gì đây? Rồi một vạch sắt 8 mấy em quên tiêu rồi, 81, 80, 81 gì đó anh em ơi. Một vạch sắt nha anh em nha. Một ngược nha anh em. Tình trạng đẹp luôn á. Đít tròn quay luôn, đít tròn quay luôn. Ôi ôi cái guộc đẹp thì khỏi chơi luôn anh em, cái độ đẹp của nó là khỏi chơi nha. Bánh xe bán lưỡi gà khỏe, guộc đẹp, vỏ ok đẹp. Mỗi tội là bị cắt nhẹ nhẹ nha anh em nha. Tám x bán như là mã cho anh em coi luôn. 8x đề thấp nó như đề gần 7x nữa chứ đâu phải là đề cao đâu anh em, đúng không? Tại em lấy gì rẻ, bán rẻ cho anh em chơi. Nó lấy rẻ bán rẻ cho anh em chơi. Tám mít là thấp nha anh em. Cái này chủ đề gì đây? Chủ đề zip zip gì nè, em không biết chủ đề này nha. Zippo được này là được mã bạc nha anh em nha. Cái này là dính gì vậy ta? Nó dính mực, nó dính mực đen nha anh em, mực cái viết này nè. Tí nữa em lau ra, lau xăng ra. 97 nha anh em. 97 luôn. Đẹp luôn nha anh em nha. Mã bạc nha. Ờ, 13 520 nha anh em. Mười 14 là con cái này là mã Midnight nha anh em. Hồi tối em có vệ sinh thấy nước nó đọng chỗ này là lớp keo nha anh em nha. Lớp keo là lớp keo gì? Lớp keo Midnight á anh em. Nó cũng gọi là keo đó. Midnight thì xả cái lớp Midnight này ra sẽ là ra cái lớp này, lớp nó ra cái lớp chrome bóng đẹp luôn, chrome bóng đẹp luôn á. Tại tình trạng là nó em thấy là nó chỉ nhẹ nhẹ chỗ này thôi. Em hết nước xả sơn rồi nên là em chưa có xả được. Đó, giờ anh em xả sơn ra. Rồi guộc đẹp. 95. Guộc đẹp luôn á. Cái vỏ đây nữa em canh lại cho, em canh âm lại cho anh em, cứng cáp cho anh em. Cái này em quên làm rồi, còn gơ nè. Đó, ăn tiền guộc luôn á. $550 nha anh em.
15 32 90 nha anh em nha. Đây cắn điểm ha. Lúc trước nó là mạ vàng. Rồi cây này mã niêu cái đâu dưới 2 triệu nè. Tiếc quá nó hoài sử dụng. Cắn nha anh em. Guộc mời đoạn 8893 chuẩn nha anh em. Lưỡi gà chặt góc rồi nha. Guộc đẹp luôn. Bánh xe béo. Âm hay. Chín trăm rưỡi nha anh em. 3290 950. Rồi trung niên mà bà chưa dưới 1 triệu nữa. Trung niên mà dưới 1 triệu luôn. Rồi bán gì bán rau vậy anh em ơi. Rồi em lên bao nhiêu cây nha, 15 cây. Anh em ơn cây nào anh em chụp màn hình gửi của em nha anh em nha. Cảm ơn anh em đã xem hết cuối clip. Anh em thấy kênh em hay, hàng ngon bổ rẻ thì cho em xin một lượt đăng ký kênh nha anh em. Em cảm ơn anh em rất là nhiều. Hẹn anh em ở clip tiếp theo nha. Bye bye anh em.